khi mà tôi không liên quan đến đoàn này nữa thì đừng có xếp tôi vào một phe phái nữa hết. Bởi vì tôi có phe từ xưa đến giờ là chỉ có mình tôi thôi với mấy các anh em tình nguyện viên thôi, chứ còn không có phe phái nữa hết. Nên tôi tuyên bố lại một lần nữa, tôi không có một ông youtuber nào mà phe phái, kể cả ông Xuân Lam, ông Thành hay ông Dũng, không có phe phái. Hôm nay có thể đi chung với tôi, nhưng ngày mai ngày mốt ông lại lên ông xuyên tạc là bình thường, và tôi chấp nhận cái điều đó hết, và không có đối bất kỳ một cái định hướng nào hết. Cái đó là các bạn phải. Nên ở đây thì chúng ta thấy là ở India hiện nay thì có hai cái phe mà đang tranh giành với nhau. Một là ông Phước Nghiêm, cầm đầu của phe từ thiện, lợi dụng đoàn này để trục lợi từ thiện, đó là một phe và hiện nay đang đấu đá với nhau. Và thứ hai là phe của Tuấn Mỹ. Tuấn Mỹ thì hiện nay là đang ủng hộ Nhuận Lé, và cái quan trọng nữa là, xin lỗi các bạn thôi, không nên gọi là, thôi gọi Minh Nhuận đi.